Đây là chuyến bay hơn 12 tiếng của Vietnam Airlines. Còn bây giờ thì mời mọi người lên chuyến bay với mình nha. Hello, xin chào mọi người đã đến với channel Plus One Mile thêm một dặm. Mình là Tuấn. Hôm nay mình có chuyến bay từ DC về Việt Nam. Thì cái chặng đầu tiên mình đã bay từ DC đến London thông qua Virgin Atlantic. Mình sẽ để video về cái chuyến đi đó ở cuối video này cho các bạn xem nha. Còn cái chặng thứ hai mình sẽ bay từ London về Hồ Chí Minh City. Đây là chuyến bay kéo dài hơn 12 tiếng của Vietnam Airlines. Trên chiếc máy bay Boeing 7879 thì mình sẽ đi với hạng ghế business. Với hạng ghế này mình sẽ được access vào lounge. Cái lounge ở London nó tên là Plaza Premium Lounge. Đây là cái lounge để phục vụ continental breakfast hay dạng là buffet. Mình sẽ tự đi lấy đồ ăn chứ nó không có giống cái lounge trước mà mình sẽ được phục vụ tại bàn. Rồi, mời mọi người. Uống cái. Ok, mời mọi người xem cái lounge này nó có cái gì nha. Đây là Plaza Premium Lounge nằm tại sân bay Heathrow ở London. Đây là lần đầu tiên mà mình đi về Việt Nam mà transit từ London. Chuyến đầu thì mình đã bay hơn 7 tiếng từ Washington DC. Trong đây thì có các loại nước uống nhẹ như là nước soda nè, nước trái cây, rượu vang và cả bia nữa. Nhìn cái ông chú này vươn vai là mình cũng muốn hết mệt theo luôn á. Còn thì các lounge cũng sẽ có một cái bảng thông tin để mà tiện theo dõi cái chuyến bay của mình ha. Thực sự là trong lúc chờ chuyến bay hay là nói chuyến á, nhất là sau một chuyến bay dài á, thì vào lounge ăn uống nè, nghỉ chân để thư giãn, lấy lại năng lượng và refresh cơ thể thì cũng giúp ích rất là nhiều. Mỗi lần mà đi về Việt Nam á là mình ngồi trên máy bay hơn 20 tiếng luôn, mà muốn ơi hết cái mông. Mọi người cũng có thể thấy đây là đồ ăn rất là quen thuộc của dạng continental breakfast, là gồm có bánh mì nè, phô mai, rồi bơ, trứng và xúc xích nữa. Ngoài cà phê này thì mình cũng sẽ tự pha luôn nha. Lounge này thì không phải là lounge dành riêng cho business class của Vietnam Airlines ha. Mình cũng có thể bỏ tiền ra để mà đi vào đây. Bên cạnh việc đi business class thì bạn nào đi cùng em bé cũng sẽ được ưu tiên boarding sớm nha. Nên mình sẽ tranh thủ lên máy bay sớm nếu mà ổn định chỗ ngồi nè. Một đêm lớn này còn một giờ qua bên kia để trả lên trên cho em nha. Dạ. Một giờ đi tới cái này này. Một Đây, giờ cái này còn một đêm bên kia. Giờ 1D với 1G. Các bạn tiếp viên của Vietnam Airlines cũng dễ thương lắm nha. Khi thấy mình có em bé thì các chị cũng hỗ trợ mình để mà bế em bé giùm mình trong lúc mình lên máy bay. Đây là một điểm cộng cho Vietnam Airlines nha. Mấy hàng khác mình đi thì không có cái này đâu. Đồ uống welcome drink thì mình sẽ có nước cam nè, nước suối hoặc là champagne. Còn đây là video hướng dẫn an toàn trong khi bay nè. Trời ơi, mới vừa cất cánh mà mình đã nghe tiếng Việt rồi, và mình nôn quá trời quá đất đi á. Đây là nút bấm để bật cái màn hình này ra. Màn hình này chắc tầm khoảng 12 inch. Đây, mình chỉ mở được cái như vậy thôi. Đó. Dưới này là đồ để chân, thì có dép để đi trên máy bay, gối, mền, bộ amenity kit. Bên đây thì có ổ chỗ để cắm điện, quạt, chỗ để phone, nước, cuốn an toàn bay, một số tạp chí. Đây là khu vực remote, đây không có chỗ sạc khác và chỗ cắm tai nghe. Bên đây thì tai nghe. Đây là khu vực để mà mình điều khiển ghế. Cái chỗ này nó êm lắm, mình không gác lên thì mình hay đạp thẳng lên chỗ này. Seatbelt thì ở đây nó có một cái lớp đệm để không có bị cứng, khá là dày và bằng da. Ghế này thì
Dưới đây là một cái vải rồi được bọc thêm một cái lớp bọc, một cái miếng vải nữa. Dưới đây thì có một cái hạt nhăn để mà mình có thể slide cái giỏ của mình vô, để cái gì đó nhỏ nhỏ vô. Bên tay phải thì mình có một cái hộc để đồ. Đó. Và đây là cái để dựa tay, để kê tay. Đây thì mình còn có cái chỗ mình hơi móc một cái gì đó nữa nha. Chị ơi, trong cảm giác thì cái ghế này nó rộng hơn cái ghế của chiếc máy bay trước, mặc dù nhìn nó cũ hơn nhưng mà cái chiếc trước thì nhìn nó sang trọng và nó đẹp hơn, mà chiếc này thì nhìn nó rộng rãi, em thấy là ngồi thoải mái hơn. Đây là cái amenity kit của Vietnam Airlines, rất là xịn nha, của hãng Vietnam luôn. Đây là có vớ đầu bên mắt. Cái này nó cũng giống cái chiếc máy bay vừa rồi. Nút bịt tay, body lotion của hãng Springfield Hush. Có lược nữa nè. Đây là bò bàn chải răng, thì có bàn chải và kem đánh răng. Đây là giống như lip balm. Đây cái sticker để mà mình dán lên khi mà mình có những cái yêu cầu đặc biệt cho tiếp viên, nhìn để người ta biết. Có một cái bất tiện trong cái thiết kế, cái bố trí cách bố trí ghế như thế này là đây là cái màn hình của cái ghế bên này, đây là cái màn hình của mình. Thì cái bố trí như vậy á, cái màn hình đó nó đang chiếu thẳng ánh sáng vào mắt của mình. Bây giờ mình đang mở đèn để mình quay á, nên mình không thấy cái ánh sáng nó khó chịu lắm. Bây giờ mình tắt đèn nha. Đó là cái ánh sáng nó cực kỳ sáng và nó chiếu thẳng vào mắt của mình, tạo nên cảm giác rất là khó chịu. Đây là một cái điểm trừ cho Vietnam Airlines nha. Cái thiết kế này là không ổn. Nếu mà mình muốn mình phải nhờ cái người của cái ghế bên cạnh tắt giùm cái màn hình đó. Mà nếu người ta không chịu tắt thì thôi mình cũng chịu. Và giữa hai cái ghế này á, thì cái vách ngăn này nữa mình không có kéo lại được, cho nên là nó không có cái sự riêng tư. Nếu mà hai người lạ ngồi với nhau á, thì phải share cái không gian này với nhau một tí. Bên này á, thì cái ở đây thì cũng không có một cái cửa để mà mình có thể kéo ra để mà tạo thành cái vách ngăn cho cái sự riêng tư ha. Nhưng mà bù lại á, thì cái khoảng cách giữa hai cái ghế này nó cũng không quá lớn á. Thế là nếu mình ngồi bên này và mình có thể nói chuyện với người ngồi bên kia, có thể là nghe được và giao tiếp được. Thì cái chuyến trước của mình đó, cái khoảng cách nó rất là lớn, mình không có nào mà ngồi đây nói vọng bên kia mà người kia nghe được hết. Sau khi máy bay cất cánh khoảng 2 tiếng thì mình sẽ được phục vụ bữa ăn chính. Thì sẽ có một món khai vị, mình đã chọn món bò với sốt kem. Ngoài ra thì còn có bánh mì, bơ, là giấm, lúa với tiêu, và salad. Thịt bò mềm và nó đi kèm với cái sốt cũng chua chua. Rồi cũng để ăn món khai vị thì đúng là kiểu kích thích khẩu vị, để cái sốt nó chua chua. Bò rất mềm, không có bị dai nha. Cái khoai luộc này cũng vừa chín tới, không có bị cháy.
Miền Bắc thì cũng có cà chua, cũng có khoai, này là hành tây. Mình có đậu que nữa. Còn đây là món chính gì bò bít tết, cái khoai nghiền. Đây là được cái món này được phục vụ nóng luôn, cái dĩa này còn nóng là mình không có cầm cái dĩa lên được, mình phải quay lấy cái máy quay trực tiếp. Cái miếng thịt bò này cũng mềm, không có bị dai. Và nấu thì kiểu này là thuộc dạng là well done rồi, mà nó không có bị dai. Cái món này nếu mình ăn kèm chung với cà rốt và khoai để nó chung hòa bớt thì mình sẽ cảm thấy là nó bị mặn hơn. Mà nếu mình chỉ ăn với thịt không á thì cảm giác là nó hơi nặng một xíu. Còn đây là miếng thịt siêu nạc không có vướng mỡ luôn. Bên chính thì còn có món tráng miệng ngọt trái cây và cũng gọi bánh ngọt. Trái cây thì có kiwi nè, cam, dưa hấu, rồi dứa, không, cái này là dưa, nho. Như vậy là đã kết thúc bữa ăn chính của mình. Thì nhìn chung mình thấy cái đồ ăn của Vietnam Airlines á khá là vừa miệng, vị cái nêm nếm và cái gia vị thì không quá rồi. Là mặc dù cái món chính mình cũng phải một xíu, nhưng mà ăn thì với cái món đồ ăn khác đi kèm á thì nó trung hòa lại, nó không có tạo cảm giác mình là cái gia vị nó bị những quá nhiều, nhưng mà nhìn chung thì rất là ok. Đây là toilet của hãng Thương Gia, thì cái không gian nó cũng khá là chật, giống hãng bình thường. Đây thì có cái chỗ để mà thay tả cho em bé. Cái này thì là bồn cầu, cái chỗ bông kê áo. Không gian mình đúng là nó cũng hẹp như cái khoang bình thường thôi, không có gì đặc biệt ở cái nhà vệ sinh của hãng Thương Gia này. Các bạn nào như mình không? Mỗi lần lên máy bay á, đã được tầm 30 phút là con mắt nó díu lại chịu không nổi luôn á. Trong cái chuyến bay dài thế này á, thì việc ngủ được á, là mình thấy chuyến bay nó cũng ngắn lại được một đoạn. Và trước khi máy bay hạ cánh khoảng chừng 2 tiếng thì mình sẽ được vùng ăn sáng. Thì bữa sáng mình chọn là bao gồm bacon nướng, túp và trứng. Đây có cái croissant và kem cùng với cà phê sữa đá. Là chưa về tới Việt Nam là đã cảm thấy được hương vị của Việt Nam rồi. Thì tráng miệng thì còn có trái cây nữa. Thì theo mình cảm nhận thì với chuyến bay 12 tiếng thì với 2 bữa ăn, bữa ăn chính và bữa ăn sáng thì hơi ít. Đó là 2 bữa khác nhau khoảng chừng 8 tiếng lận. Tôi nghĩ là nên có một bữa ăn nhẹ nhẹ ở giữa thì nó sẽ đảm bảo được cái bao tử của hành khách hơn. Ok, video về cái trải nghiệm tại Vietnam Airlines chuyến này ghé Thương Gia tới đây cũng sẽ kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong cái video tiếp theo. Bye bye. Mà các bạn đừng quên bấm like và subscribe để theo dõi các video tiếp theo của mình nha. Mình là Tuấn đến từ Plus One Mind thêm một dặm.